Đánh cho để dài tóc, đánh cho để đen răng, đánh cho nó trích luân bất phản, đánh cho nó phiến giáp bất hoàn, đánh cho sử chi Nam Quốc anh hùng chi hữu chủ. Sau đại thắng quân Thanh năm 1789, uy thế của triều đại Tây Sơn dần lớn mạnh. Tuy nhiên, theo hồi thứ 14 trong Hoàng Lê Nhất Thống Chí, Vua Quang Trung có nói: chẳng qua 10 ngày có thể đuổi được nhà Thanh, nhưng nghĩ chúng là nước lớn gấp 10 nước mình. Sau khi bị thua một trận, ắt lấy làm thẹn mà lo mưu báo thù. Như thế, việc binh đao không bao giờ dứt, không phải là phúc cho dân. Vì vậy, nhà vua đã cho thi hành chính sách ngoại giao khôn khéo, linh hoạt. Ngay trong năm đó, Vua Quang Trung được phong làm An Nam Quốc Vương, hai bên giảng hòa và triều Tây Sơn được nhà Thanh công nhận. Ở chiều ngược lại, vua Càn Long cũng nhận được sự hứa hẹn về việc Quang Trung sẽ đích thân dẫn đầu một phái đoàn sang chúc thọ ông nhân dịp Bát Tuần Khánh Thọ, mừng thọ 80 tuổi. Trong Đại Nam Chính Biên Liệt Truyện do Quốc Sử Quán Triều Nguyễn biên soạn, khẳng định vua Quang Trung đã dâng bài văn tâu rằng năm sau sẽ vào gặp vua Càn Long. Huệ lại dâng biểu tạ xin đến sang năm vào triều Yết. Chuyện này cũng được ghi nhận trong sử sách nhà Thanh. Nhưng đến khi chuyến thăm diễn ra, chính sử triều Nguyễn lại chép vua Quang Trung cho người giả mạo lên đường. Trong Thanh Sử Cảo, bản thảo lịch sử do Thanh Sử Quán biên soạn, cũng ghi rằng thật ra Quang Bình, tên gọi khác của vua Quang Trung, sai em mạo danh tới, chứ Quang Bình chưa dám đích thân tới. Quỷ quyệt như thế đấy. Nhưng trong Thanh Thực Lục biên niên sử triều Thanh thì không ghi nhận chuyện này. Bắt nguồn từ những ghi chép không đồng nhất giữa tài liệu sử sách hai nước, nghi án giả vương nhập cận xuất hiện. Những tin đồn về việc triều Tây Sơn đã cho người đóng giả vua Quang Trung sang Trung Hoa được lan truyền trong dân gian. Vậy đâu là sự thật của nghi án này? Theo kế hoạch, ngày 29 tháng 3 năm Canh Tuất năm 1790, phái đoàn vua Quang Trung sẽ khởi hành đi theo đường bộ. Dự kiến ngày 15 tháng 4 sẽ đến được cửa ải Nam Quan thuộc biên giới Lạng Sơn hiện nay. Tháng 4 cùng năm đó, nhận được tin Quang Trung đã lên đường, vua Càn Long phấn khởi lên xuống chiếu phong cho Quang Thùy, con trai của vua Quang Trung, làm thế tử. Theo Thanh Thực Lục do triều Thanh biên soạn, đoàn đi đến đâu cũng được quan lại địa phương đón tiếp rất trọng thể, tổ chức yến tiệc và tặng nhiều phẩm vật địa phương. Trên đường đi, đoàn được nhận thơ và ngọc quý của vua Càn Long gửi tặng An Nam Quốc Vương. Chi phí vua Càn Long cấp cho quan lại nhà Thanh lo cho phái đoàn vua Quang Trung lên tới 4.000 lạng bạc để chuẩn bị lo liệu yến tiệc, thuyền xe phu ngựa. Đây là số tiền vô cùng lớn vì vua Càn Long khi tiếp sứ thần các nước hay đại thần Mông Cổ cũng chỉ dùng trong khoảng 1.000 lạng bạc. Sau hơn 4 tháng di chuyển, ngày 11 tháng 7, phái đoàn vua Quang Trung gồm 30 người vào triều gặp vua Càn Long. Nhà Thanh tổ chức yến tiệc linh đình, âm nhạc rộn rã. Vua Càn Long tiếp tục tặng thơ, vật phẩm quý giá cho riêng vua Quang Trung, có ý rằng vì mới gặp nhau lần đầu nhưng như đã thân quen từ trước, bày tỏ sự tôn trọng, tình cảm đặc biệt. Ngày 29 tháng 1, phái đoàn của vua Quang Trung trở về đến ải Nam Quan, đánh dấu hơn 9 tháng trên đất Trung Hoa. Quãng thời gian dài bất thường này làm dấy lên nghi ngờ trong giới sử học. Liệu vua Quang Trung thực sự đã đích thân vượt hàng nghìn cây số rời xa kinh đô, hay chỉ phái một người đóng giả cho chuyến đi đầy gian truân này? Với sử sách triều Nguyễn vốn có mối thâm thù với triều Tây Sơn, đã ghi lại sự kiện này với những chi tiết làm nảy sinh thuyết giả vương nhập cận. Theo đó, người gặp vua Càn Long được cho là một giả vương, một người được lựa chọn kỹ càng để hóa thân thành vua Quang Trung, hoàn thành sứ mệnh ngoại giao đầy thách thức. Đâu là sự thật lịch sử nằm sau nghi án này? Chúng ta hãy cùng bắt đầu tìm hiểu theo giả thuyết đầu tiên, thuyết giả vương. Với thuyết này thì cũng đã xuất hiện 4-5 nhân vật khác nhau được nhắc đến trong vai trò thế thân.
Trong số đó, hai cái tên nổi bật nhất là Phạm Công Trị, một người cháu của vua, và Nguyễn Quang Thực, một võ quan triều Tây Sơn. Trước tiên, với nhân vật Phạm Công Trị, người được cho là cháu gọi vua Quang Trung bằng cậu. Trong cuốn Đại Nam Chính Biên Liệt Truyện của Quốc sử quán Triều Nguyễn quyển 30 đã ghi nhận sự kiện xảy ra vào mùa xuân năm 1790. Phúc Khang An, viên quan nhà Thanh, cai quản vùng giáp ranh nước ta, đã có lời thúc giục vua Quang Trung mau chóng thực hiện lời hứa sang gặp vua Càn Long. Tuy nhiên, vua Quang Trung lấy cớ mẹ mất, xin cho con trai là Quang Thủy thay mình vào triều. Khang An không chấp nhận chuyện này, bày mưu cho quan nhà Tây Sơn kiếm người có bề ngoài giống vua để đi thay. Cụ thể, sách chép rằng Huệ mới sai Phạm Công Trị mạo tên mình, sai bảy tôi là Ngô Văn Sở, Đặng Văn Trân, Phan Huy Ích, Vũ Huy Tuấn, Vũ Danh Tiêu, Nguyễn Tiến Lộc, Đỗ Văn Công. Đây là những văn võ bá quan vô cùng tài năng, đi cùng để hỗ trợ. Ngay trong bộ Biên niên sử Việt Nam viết về thời Chúa Nguyễn, Đại Nam Thực Lục Chính Biên đệ nhất kỳ quyển 4 cũng ghi nhận Tây Sơn Nguyễn Văn Huệ sai người sang chầu nước Thanh, lại xưng tên là Nguyễn Quang Bình mà cầu phong với nhà Thanh. Vua Thanh cho, lại yêu cầu vào chầu. Huệ lấy người cháu gọi bằng cậu là Phạm Công Trị, nét mặt giống mình, sai đi thay, cùng đi với bọn Ngô Văn Sở và Phan Huy Ích. Theo nhà nghiên cứu Lê Nguyễn Lưu, tác giả của tư liệu Điền Dã vùng Huế về thời kỳ Tây Sơn xác định, qua đối chiếu, quả thật có nhân vật tên là Phạm Công Trị, giữ tước hiệu Trị An Hầu, làm đến chức đại đô đốc, con của thái úy quận công Phạm Văn Hưng. Điều này nhà nghiên cứu dựa trên việc dịch thuật 2 tấm bia cổ được phát hiện năm 1988 khắc bằng chữ Hán ở làng Phò Ninh, xã Phong An, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế. Bên cạnh đó, nguồn tài liệu thông qua văn thư trao đổi giữa nhà Tây Sơn và nhà Thanh cũng xuất hiện cái tên Phạm Công Trị nằm trong phái đoàn vua Quang Trung sang Trung Hoa. Tuy nhiên, giữa đường, ông này đã phải quay về để hộ tống hoàng tử Nguyễn Quang Thủy về nước. Cụ thể, trong sách Đại Việt Quốc Thư có dịch thư của vua Càn Long gửi bày tôi như sau: Còn như con y là Nguyễn Quang Thủy, con tuổi trái đào, cũng có lòng ân cần thiết tha, muốn chiếm cận. Chẫm khen là có bụng trung hiếu, gốc ở trí tình, nên trước đây đã giáng chỉ phong làm thế tử. Nay vì trên đường đi chẳng may nhiễm bệnh nóng lạnh, quốc vương kia khẩn hoản xin cho về nước điều trị, nên thuận cho lời xin đó. Nguyễn Quang Thủy còn nhỏ tuổi và sức yếu, phải chịu đựng bệnh tật trong hành trình dài vạn dặm, khiến cho việc di chuyển trở nên cực kỳ mệt nhọc. Khi nghe Phúc Khang An thông báo rằng đã cử bồi thần Đặng Văn Trân cùng với Phạm Công Trị ra khỏi cửa quan trở về quê hương, vua Càn Long hài lòng với ý kiến đó, dặn dò họ phải chăm sóc cho sức khỏe của Quang Thủy một cách chu đáo. Như vậy, giả thuyết về nhân vật Phạm Công Trị tạm thời mới chỉ được xác định là nhân vật có thật và là cháu của vua Quang Trung. Còn về việc ông có phải là người đóng giả vua đi sang nhà Thanh hay không thì vẫn còn gây tranh cãi với nhiều ý kiến khác nhau. Trong khi đó, tác giả trong Ngô Gia Văn Phái khi soạn Hoàng Lê Nhất Thống Chí trong hồi 15 lại viết người giả vương nhập cận là võ quan Nguyễn Quang Thực. Ngô Thì Nhậm bèn kén viên quan võ người làng Mạc Điền, huyện Nam Đường ở trấn Nghệ An, tên là Nguyễn Quang Thực, dùng mạo đoan trang, giả làm quốc vương, lấy Văn Sở làm trọng thần hàng võ, Huy Ích làm trọng thần hàng văn, đô đốc Nguyễn Duật làm hộ vệ, Võ Huy Tuấn làm bề tôi coi giấy tờ, cùng hầu quốc vương sang yết kiến vua Thanh. Ngoài lễ dâng thường của địa phương lại dâng thêm 2 con voi đực. Dọc đường, người Thanh phải phục dịch vận chuyển rất khó nhọc. Trong ngoài ai cũng biết giả dối mà không ai dám nói. Chuyến đi đóng giả vương của Nguyễn Quang Thực được miêu tả trong Hoàng Lê Nhất Thống Chí là vô cùng thành công. Khi ông đến Yên Kinh, vua Càn Long hết sức vui mừng, không hề hay biết rằng người đứng trước mặt mình là vua Quang Trung giả. Đến lúc ra về, vua Thanh còn ban tặng ông một bức chân dung. Đây là cách đối đãi trang trọng, được các học giả nhận xét là ngàn xưa hiếm có. Các dữ kiện trong Hoàng Lê Nhất Thống Chí do các tác giả trong dòng họ Ngô Thì cung cấp, trong đó có Ngô Thì Nhậm, người được giao nhiệm vụ ngoại giao với nhà Thanh. Vì vậy, đây cũng được coi là một nguồn tư liệu đáng cân nhắc. Nhưng cũng phải nhìn nhận, Hoàng Lê Nhất Thống Chí là tiểu thuyết lịch sử nên không tránh khỏi những tình tiết hư cấu
nhằm tạo sự hấp dẫn và bí ẩn. Đặc biệt, cũng cần xem xét khả năng nhà Thanh đã áp dụng các biện pháp kiểm tra để xác minh có phải là vua Quang Trung thật hay không, bởi đây là việc quan trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến thể diện của triều đình nhà Thanh. Theo tiến sĩ Nguyễn Duy Chính, tác giả quyển Dở lại một nghi án lịch sử giả vương nhập cận, có thực là người sang Trung Hoa là vua Quang Trung giả hay không, đã viết rằng khi phái đoàn Quang Trung đến ải Nam Quan, vua Càn Long đã phái Thành Lâm ra đón. Thành Lâm là người trước đó đã từng sang phong vương cho Nguyễn Huệ. Đây được xem như một biện pháp xác nhận rằng vua Quang Trung này là thật. Bên cạnh đó, nhóm của Lê Chiêu Thống, người đã cầu viện nhà Thanh đưa quân sang đánh nhà Tây Sơn, cũng đang ở Trung Hoa và không thiếu người từng biết mặt Nguyễn Huệ. Chắc chắn vua Quang Trung nhận thức rõ điều này và không thể bỏ qua khả năng nhà Thanh sẽ sắp xếp để ông gặp Lê Chiêu Thống cùng các cựu thần nhà Lê, hoặc ít nhất là bí mật cho họ nhận diện ông. Do đó, chuyện giả vương không phải là việc dễ. Vậy với giả thuyết vua Quang Trung thật đã đích thân sang Trung Hoa thì sao? Tiến sĩ Nguyễn Duy Chính trong công trình nghiên cứu nghi án giả vương nhập cận đã dựa trên nhiều nguồn tư liệu đương thời của cả hai bên, đặc biệt là văn thư trao đổi của các đại thần hai triều, những chỉ dụ của vua Càn Long, biểu tấu của vua Quang Trung để bác bỏ quan điểm giả vương nhập cận. Ông cho rằng chính vua Quang Trung, tức Nguyễn Quang Bình theo danh xưng của nhà Thanh, đã được vua Càn Long mời sang Bắc Kinh dự lễ Bát Tuần Khánh Thọ. Nhà nghiên cứu cho rằng cựu thần nhà Lê và các sử gia triều Nguyễn bịa đặt sự kiện giả vương nhập cận nhằm hạ thấp uy danh của vua Quang Trung cũng như triều đình Tây Sơn trong bang giao với triều Thanh. Tiến sĩ Nguyễn Duy Chính dựa trên các tài liệu khảo cứu khẳng định rằng chuyến đi này không phải là vua Đại Việt sang triều Cống hay chầu phục vua nhà Thanh, mà là vua Thanh mời vua Quang Trung sang dự lễ mừng thọ. Điều này có nghĩa là vua Quang Trung là quốc khách trong một sự kiện lớn chưa từng có trong suốt cả triều Đại Thanh. Trích đoạn trong bức thư số 1 Nguyễn Quang Bình, tức vua Quang Trung, gửi về thành Thăng Long theo nguồn từ Cố cung Bắc Vật, Viện Đài Bắc, có đoạn viết như sau: lệnh gửi cho lưu thủ thành Thăng Long là nội hầu đại đô đốc Phan Văn Lân, thiếu bảo Nguyễn Văn Danh, binh bộ thượng thư Ngô Thị Nhậm và các bầy tôi văn võ biết mà thi hành. Đường thuyền đi hiện nay đã đến phủ thành Nam Ninh, trông về mây núi thấy lòng nhung nhớ. Những tháng sắp tới ở trên đường đi, mọi việc trong nước thì cũng đã dặn bảo các khanh cả rồi. Nhiệm vụ cư thủ, các sách lược đóng mở, vỗ về để giữ an ninh, quyền nghi phòng ngừa sửa sang, thì hãy cùng nhau tuân theo những điều đã chỉ dạy để mà cùng nhau hợp lực thi hành, cốt sao để 10 phần thỏa đáng. Vậy hãy lưu tâm xem xét các nơi bố trấn và binh dân ngoại trấn, xem tình hình thế nào, nhất nhất gửi khải theo đường dịch cho ta biết để cho ta bớt lo ngại. Tóm lại, nội dung lá thư của vua Quang Trung đã ca ngợi sự tiếp đón chu đáo của các quan nhà Thanh. Bên cạnh đó, ông dặn dò các văn võ trong triều phải tuân thủ những chỉ thị đã đặt ra và liên tục báo cáo tình hình để giữ an ninh và ổn định trong nước khi ông đang ở xa. Tuy nhiên, trong buổi giao lưu với bạn đọc lịch sử tại Thư viện Khoa học Tổng hợp Thành phố Hồ Chí Minh năm 2016, nhà nghiên cứu Trần Bình Sơn nhận thấy có một vài điểm bất hợp lý trong quan điểm của tiến sĩ Nguyễn Duy Chính. Bởi lẽ, theo truyền thống quân chủ ở Việt Nam, một vị vua không rời quốc đô của mình để đi đến nước khác gặp vua khác. Ngoài ra lúc bấy giờ, nước Việt đang chia ba. Ngoài phần lãnh thổ của vua Quang Trung, còn có phần của Nguyễn Nhạc và Nguyễn Ánh trong Nam nữa. Nếu Quang Trung bỏ quốc đô ra đi một chuyến dài ngày như vậy, thì vương triều của ông sẽ gặp nguy. Về nghi án giả vương nhập cận, việc xác định sự thật thực sự là một thử thách không nhỏ. Nếu kết luận rằng người đi sứ sang Trung Hoa vào thời điểm đó chính là vua Quang Trung, thì bối cảnh thực tế khi ấy không hề thuận lợi để một vị vua, người đứng đầu cả một vương triều, có thể rời bỏ đất nước khi Đại Việt vẫn còn chìm trong loạn lạc. Các phe chống đối có thể nổi lên bất cứ lúc nào, chưa kể cả các kẻ thù của nhà Tây Sơn vẫn chưa bị tiêu diệt hoàn toàn. Tiêu biểu có Nguyễn Ánh, sau khi thất bại trước nhà Tây Sơn vào năm 1785 với quân cầu viện nhà Xiêm. 2 năm sau đó, Nguyễn Ánh quay trở lại với sự giúp đỡ của người Pháp
đẩy cuộc giao tranh với nhà Tây Sơn diễn ra mạnh mẽ, liên tục đánh chiếm Quy Nhơn và các tỉnh phía Nam. Nhà Tây Sơn cũng phải đối mặt với sự chia rẽ nội bộ giữa ba anh em Tây Sơn là Nguyễn Nhạc, Nguyễn Huệ và Nguyễn Lữ. Sau khi thống nhất lãnh thổ, mâu thuẫn giữa họ trở nên sâu sắc, dẫn đến việc phân chia quyền lực và quyền cai trị ở các khu vực khác nhau, khiến tình hình quốc gia dễ bị đe dọa bởi các thế lực đối nghịch. Mặc dù triều Tây Sơn đã chấm dứt sự tồn tại của triều đình Lê Trịnh, vẫn còn nhiều quan lại và tướng lĩnh trung thành với nhà Lê ở Bắc Bộ như tướng Trần Quang Châu và cựu thần Dương Đình Tuấn, Nguyễn Phủ tổ chức khởi nghĩa bạo động nhỏ lẻ, gây ra không ít những thương vong cho tướng lĩnh nhà Tây Sơn. Với tình hình đất nước vẫn còn phức tạp, việc có một giả vương thay thế Quang Trung trong chuyến đi này là hoàn toàn có cơ sở. Tuy nhiên, chân tướng sự việc có thể không đơn giản như những gì tài liệu lịch sử chép. Nếu thật sự có một sự hiện diện của một giả vương, thì đây chắc chắn là một kỳ công ngoại giao vô cùng phức tạp và tinh vi của nhà Tây Sơn trong việc duy trì mối bang giao với nhà Thanh. Điều này không chỉ thể hiện sự tài tình trong chiến lược mà còn cho thấy sự khéo léo của vua Quang Trung trong việc cân bằng giữa ngoại giao và việc ổn định trong nước.